Giữa vẻ đẹp hoang dã của thảo nguyên châu Phi là một sự thật tàn khốc. Nơi đây không tồn tại lòng trắc ẩn, chỉ có săn hoặc bị săn. Mỗi tiếng gió, mỗi cái bóng đều có thể mang theo cái chết. Trong video này, chúng ta sẽ khám phá chiến sinh tồn khốc liệt giữa sư tử, báo và linh cẩu. Chào mừng đến với những kẻ thống trị thực sự của vùng đất chết. Thảo nguyên thức giấc trong sự im lặng. Không phải là sự im lặng thanh bình, mà là một sự im lặng căng thẳng đầy sự mong đợi. Khi những tia nắng đầu tiên xuyên qua sương mù buổi sáng, một cái gì đó di chuyển trong đám cỏ cao và không phải là gió. Ở đây không có gì chuyển động ngẫu nhiên, mọi âm thanh đều có thể là một lời cảnh báo. Mọi cái bóng đều có thể ẩn giấu đôi mắt cảnh giác căng thẳng đang ở trong không khí, ngay cả khi không có gì rõ ràng là xảy ra. Trong môi trường này, mọi thứ vẻ bình tĩnh lúc đầu nhìn thấy. Thảm thực vật đung đưa nhẹ nhàng. Tiếng chim hót líu lo ở đằng xa và các loài động vật gặm cỏ trong yên bình. Nhưng nó là chính xác trong sự yên bình giả tạo này mà nguy hiểm. Bất cứ lúc nào, lệnh trong tự nhiên có thể bị phá vỡ bằng một cuộc tấn công nhanh chóng, chính xác và không thương tiếc. Và khi điều này xảy ra là không có thời gian để suy nghĩ, chỉ để chạy hoặc chết. Ở thảo nguyên châu Phi, không có lòng trắc ẩn, không có sự cân bằng công bằng, chỉ có một cuộc đấu tranh liên tục giữa những người đi săn và những người cố gắng sống sót. Đó là một chu kỳ không ngừng nghỉ, nơi mà mỗi giây đều có giá trị, kẻ yếu sẽ bị loại, mất, tập trung hay quên tàn nhẫn phát triển mạnh. Đây là nơi mà mọi phong trào có cái giá phải trả, khi sự sống còn là cuộc chiến hàng ngày và cái chết rình rập ở mọi phía. Ở đây không có anh hùng, chỉ có thợ săn và những người chưa nhận ra điều đó đang bị săn đuổi. Nhưng trong số tất cả những người thợ săn trên thảo nguyên, có một người mang theo nhiều hơn danh tiếng, mang trong mình dòng máu di sản mà anh ta không cần phải che giấu. Anh ta không hành động vội vàng, anh ta đi bộ giữa ban ngày, như thể anh ta đang ra lệnh cho các quy tắc của trò chơi. Sư tử sẽ dễ dàng liên tưởng đến danh tiếng của anh ấy, kích thước hoặc sức mạnh thô bạo. Nhưng điều thực sự khiến thợ săn sư tử trở nên nguy hiểm là cách anh ấy thống trị chiến trường bằng trí thông minh và hệ thống phân cấp. Trái ngược với suy nghĩ của nhiều người, các cuộc tấn công của sư tử không hề lộn xộn. Hay phụ nữ, ngẫu nhiên các chuyên gia săn bắn thực sự đảm nhận vai trò của các nhà chiến lược. Họ tự tổ chức như một đội quân thầm lặng, định vị chính xác và biến đổi môi trường thành một cánh đồng bẫy tự nhiên. Con mồi không bao giờ biết cú đánh sẽ đến từ đâu. Nó có thể là trực diện, có thể là từ bên cạnh, cũng có thể là từ phía sau. Và khi bạn nhận ra mình đã bị phục kích, thì bạn đã bị dồn vào chân tường.
Nỗi sợ hãi đến trước nỗi đau. Nhưng có điều gì đó thậm chí còn tàn bạo hơn trong hệ thống này. Những con đực đực với thân hình to lớn và cái đầu nặng nề không săn mồi bằng thường xuyên. Nhưng khi họ làm thì giống như một chiếc xe lu. Họ không chạy theo con mồi nhỏ, thích tấn công dữ dội vào những con vật lớn hơn trâu linh dương đầu bò đến hươu cao cổ. Và khi chúng không săn mồi, chúng sẽ áp đặt sự hiện diện của mình, thống trị con cái và đe dọa chúng đối thủ và bảo vệ con cái của họ bằng sự hung dữ không ngừng. Khi nói đến việc chiến đấu giành lãnh thổ hoặc bảo vệ xác chết, sư tử không ngần ngại giết chết một kẻ săn mồi khác hoặc một con khác. Sư tử đều làm cho nó thực sự nguy hiểm. Là tổng hợp các thuộc tính, sư tử là thợ săn duy nhất ở thảo nguyên có thể cân bằng giữa hợp tác và thống trị. Anh ta săn bắn theo nhóm, nhưng cai trị một mình kiểm soát một vùng lãnh thổ rộng lớn và biến bất kỳ phần nào của nó thành vùng chết chỉ phụ thuộc vào nó. Nhưng khi tiếng gầm vang lên xuyên qua không khí, linh dương báo động bầy trâu dừng lại. Linh cẩu cũng đang trong tình trạng báo động. Thậm chí cả những chú sư tử trẻ khác hoặc những người lưu vong di chuyển đi xa tiếng gầm. Không chỉ là một âm thanh, nó là một câu nhắc nhở rằng lãnh thổ đó đã có chủ sở hữu và rằng điều chắc chắn duy nhất là sự hiện diện của cái chết ở thảo nguyên châu Phi. Sư tử không chỉ là một kẻ săn mồi. Anh ta là phán quyết cuối cùng. Nếu sư tử là sức mạnh thống trị trên chiến trường, mở ra có một thợ săn khác thích bóng tối. Người không cần phải gầm lên, cũng không áp đặt sự hiện diện để gây ra nỗi sợ hãi. Ông không thống trị bằng vũ lực, mà bằng sự vắng mặt, bằng nghệ thuật không bị nhìn thấy. Và khi nó xuất hiện thì đã quá muộn. Báo là bóng ma của thảo nguyên, trong khi những loài săn mồi khác làm nhà của chúng. Anh ấy luôn hành động một mình trong im lặng. Không phải vì tôi cần nó, mà vì cho dù con báo có tự cung tự cấp, không chia sẻ lãnh thổ, không chấp nhận bạn tình và không chia sẻ thức ăn, anh ta săn bắt, giết, cho ăn và biến mất. Như thể chưa bao giờ đã từng. Vũ khí chính của bạn không phải là móng vuốt hay răng, mà là sự không thể đoán trước. Con báo có thể ở bất cứ nơi nào cao trên cây, đằng sau một khúc gỗ bên trong một hang bỏ hoang. Khi cây có mồi phát hiện ra nó, nếu nó là người có thể đã bị tấn công. Anh ấy không cho cơ hội thứ hai, không giống như những con mèo lớn khác. Anh ấy không cần phải đợi đến đêm mới đến, nhưng đêm đã đến rồi. Anh ấy trở thành một cái bóng thực sự sống. Cơ thể của anh ấy là cơ bắp nhỏ gọn hoàn toàn, thích nghi cho việc nhảy sự im lặng và leo trèo, và có một trong những trò tàn ác nhất của con báo giết người kéo lê trong vài giây.
Anh ta nhấc những xác chết nặng hơn mình và mang chúng đi lên ngọn cây nơi không có loài săn mồi nào khác có thể với tới. Treo lơ lửng giữa các cành cây cái chết và con báo nghỉ ngơi. Không có cảnh báo, không có tiếng ồn, chỉ có tác động lực của cú đánh là tàn phá. Và mục tiêu hiếm khi chống lại vết cắn chính xác ở cổ. Và khi không săn báo, anh ta quan sát nghiên cứu lãnh thổ, phân tích các tuyến đường, xác định con mồi điểm mù thảo nguyên, để anh ấy là một tấm ván và anh ấy chơi với những quân cờ như anh ấy muốn. Nhưng điều làm cho loài báo thực sự nguy hiểm là khả năng thích nghi của nó. Nó sống sót ở nơi mà những loài khác họ không thể săn bất cứ thứ gì trong tầm với họ. Thay đổi chiến lược theo cần và tất cả những gì một mình. Nếu một số thợ săn thích sự thống trị và những người khác thích sự cô đơn, thì có một loại thứ ba là loại phát triển mạnh nhờ sự hỗn loạn, loại không xin phép, loại không tồn tại với sức mạnh cá nhân, nhưng với trí tuệ tập thể, sự kiên trì và sự tàn ác chiến lược mà ít ai có thể đối mặt trực diện với họ. Họ không chỉ là những kẻ cơ hội, họ là những kỹ sư của sự sợ hãi. Trong một thời gian dài, được coi là chỉ là những tên trộm xác chết, lợi dụng xác chết của người khác. Nhưng bất kỳ ai quan sát Savannah biết hình ảnh này đã lỗi thời. Linh cẩu là loài thợ săn chuyên nghiệp và loài nguy hiểm nhất, là những loài không bỏ cuộc. Chúng không có thân hình đồ sộ của sư tử, cũng không có sự thanh lịch của báo, nhưng chúng có những gì mà nhiều loài săn mồi khác sợ hãi: tổ chức. Khi họ đi săn, họ không tuân theo một kế hoạch cứng nhắc, họ ứng biến, thích nghi, kiểm tra điểm yếu và không quan trọng nếu con mồi lớn hơn hoặc mạnh hơn, nếu nó bị cô lập, bị bệnh hoặc bị phân tâm. Vết cắn của linh cẩu là một trong những vết cắn mạnh nhất trong vương quốc động vật, có khả năng nghiền nát xương một cách dễ dàng. Và đó không chỉ là sự tàn bạo, mà còn là hiệu quả, không có gì là lãng phí. Hộp sọ, móng guốc, thậm chí cả xương dài của linh dương nghiền nát và ăn thịt một nhóm linh cẩu có thể làm sạch toàn bộ xác chết trong vài phút, và nếu con mồi vẫn còn sống trong quá trình không may đó. Nhưng có lẽ điều đáng sợ nhất về linh cẩu là trí thông minh của chúng. Đôi mắt luôn cảnh giác. Họ giao tiếp bằng nhiều âm thanh gần như siêu nhiên. Tiếng cười, tiếng hét, tiếng hú được gọi là báo động. Họ phối hợp các cuộc tấn công, kêu gọi sự tiếp viện, và thậm chí là sự đe dọa giả vờ yếu đuối để thu hút đối thủ và xoay chuyển tình thế, và không hiếm khi thấy họ đối mặt với những kẻ săn mồi khác trong các cuộc tranh chấp đẫm máu. Chúng thách thức sư tử, ăn trộm của báo, tranh giành lãnh thổ với chó hoang và thường chiến thắng.
vì khi bạo lực bắt đầu họ không lùi bước. Linh cẩu thảo nguyên châu Phi không yêu cầu sự tôn trọng mà chúng nhận được và làm điều đó bằng răng của chúng. Trí tuệ tập thể sắc bén và cơn thịnh nộ dường như không biết gì cả. Nhà tù không phải là một nơi mà là trạng thái cảnh giác liên tục, nơi mà mọi kẻ săn mồi đều biết duy nhất để sống sót là tiếp tục giết chóc. Đây là những kẻ đi săn, những con người phàm trần của thảo nguyên châu Phi, và chừng nào còn cỏ máu và sự im lặng thì họ sẽ tiếp tục rình rập.